Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc toàn bộ Thiết Khách Thánh Điện rơi vào nguy hiểm, một nhóm liên minh được xưng là Ma Thần Chi vẫn đã xuất hiện. Nhóm người này miễn cưỡng có thể giảm bớt sát ý mà Ma Thần Hoàng phóng thích ra. Tuy nhiên, nếu thật sự ra tay, bọn họ cũng không có khả năng cao có thể tổn thương đến vị tồn tại vô thượng tối cao kia. Chính vì vậy, mọi người lựa chọn cách thỏa hiệp để Ma Thần Hoàng Phong Tú tự dò xét ma thú ba đầu. Rất may, Hạo Nguyệt đã ẩn đi khí tức của mình nên tạm thời vẫn chưa bị phát hiện. Thế nhưng trong quá trình dò xét, Phong Tú đã phát hiện ra hậu nhân của mình. Ông tin rằng với sự ưu tú của Long Hạo Thần, chỉ một vài năm nữa thôi, hắn hoàn toàn có thể chân chính cạnh tranh ngôi vị người thừa kế của mình. Cũng may có phát hiện này nên Phong Tú đã bỏ qua cho khu ma quan. Nguy cơ qua đi, tất cả mọi người lần nữa ổn định lại trật tự, lễ hội cầu siêu lại diễn ra. Trong lúc này, Long Hạo Thần được Thánh Nguyệt triệu tập đến quân doanh của ban chỉ huy, nhìn thấy có thêm một người ở đây, hắn vô cùng ngạc nhiên. Không ngờ rằng vị tiền bối hồi sáng đối đầu với Ma Thần Hoàng lại có mặt ở đây. Long Hạo Thần vội cúi đầu hành lễ. Ở phía đối diện, Trương Quân mỉm cười hài lòng nhìn hắn. Ông tiến lại gần trầm giọng nói: "Rất bất ngờ đúng không? Kỳ thật lần này chúng ta tới là có hai mục đích. Một là bởi vì Ma Thần Hoàng, cái khác chính vì các người." Ngắt lời một chút, vị thủ hộ kỵ sĩ kia lại nói tiếp: "Khi tu vi tiến vào cấp 9, linh lực đột phá 10 vạn, có thể dễ dàng đạt được 200 tuổi, mà chúng ta đều đã 300 tuổi, sinh mệnh nhân loại rốt cuộc không thể kéo dài bằng Ma Thần Hoàng của ma tộc sống ngàn năm. Chúng ta đã đi lên tận cùng tuế nguyệt, sau này còn sống được khoảng 5 năm nữa. Mấy năm nay chúng ta luôn quan sát hậu nhân trưởng thành, đáng tiếc vẫn không thể tìm ra người tiếp nhận nhiệm vụ của chúng ta. Hơn 300 năm, người tài thì có, nhưng còn chưa có một đoàn đội ưu tú nào. Phóng phụ thân ngươi là lựa chọn tốt nhất. Đáng tiếc, tính cách có thiếu hụt, quá cố chấp, hơi vô đoán, đem tinh lực vào vấn đề tăng cao năng lực cá nhân. Tuy rằng bản thân thực lực mạnh, nhưng không thể trở thành lãnh đạo toàn đội ưu tú. Anh hùng sinh ra là vì vận mệnh, tất cả đều có thiên ý, các người cũng có tiềm lực khiến ta mong chờ. Có một ngày, ngươi có thể mang theo đồng đội, tiếp nhận nhiệm vụ của chúng ta. Ta không thể hỗ trợ ngươi trưởng thành, nhưng vì như vậy sẽ đem đến kết quả ngược lại. Chỉ có tự mình lĩnh ngộ mới giúp các ngươi chân chính lên tới đỉnh. Nhưng nếu hôm nay lão phu đã tới, cũng nên tặng các ngươi lễ vật. Đây là trang bị niên đại đầu huy hoàng lưu truyền đến nay, truyền thừa của cao đẳng hoàng tộc tinh linh. Tác dụng của trang bị rất kỳ diệu. Nó có thể hoàn thành cộng hưởng sinh mệnh của 7 người, chính là nói trong các ngươi có ai bị thương, 7 người cùng cộng hưởng. Nó có tên linh hồn xiềng xích. Đương nhiên, các ngươi có thể bất cứ lúc nào chủ động cắt đứt liên hệ linh hồn xiềng xích. Như vậy sẽ không bị linh hồn xiềng xích ảnh hưởng, chỉ cần chủ động nối lại là được. Sau khi trao phần lễ vật này xong, Trần Cuồng cũng rời đi, mà đúng lúc này, Lý Khinh gấp tốc chạy đến báo cho Long Hạo Thần rằng Thải Nhi xảy ra chuyện rồi. Bởi vậy, Long Hạo Thần cũng ngay lập tức đến chỗ của nàng. Lúc này thì Lam Nghiêm Vũ đang dùng ma pháp xua tan đi sát ý mà luân hồi kiếm đem lại cho nàng. Từ sau khi gặp Ma Thần Hoàng và chịu uy áp của y, luân hồi kiếm trong cơ thể nàng sao động mãnh liệt, thậm chí hiện tại nó đã hoàn toàn phá vỡ võng bảo hộ của Lam Nghiêm Vũ. Rất may, Long Hạo Thần kịp thời tới nơi, không bằng đến sự xuất hiện của mẫu thân Thải Nhi, lập tức lao tới ôm lấy nàng. Cảm nhận được sự ấm áp của Long Hạo Thần, Thải Nhi rốt cuộc cảm thấy tâm thần thoải mái, luân hồi kiếm bí cũng vì vậy mà thu vào trong. Khoảnh khắc này, nàng bỗng mở to hai mắt, khi liên xám vô hình bỗng thực chất hóa. Ngay sau đó, đôi mắt vô thần bỗng trở thành màu đen sâu thẳm, dường như có vô số hào quang dâng lên. Dưới sự thất kinh của Long Hạo Thần, gông xiềng luân hồi linh lô luôn trói buộc Thải Nhi rốt cuộc mở ra, nàng cuối cùng chân chính có được uy lực của luân hồi linh lô. Cùng lúc đó, hồi phục thị giác. Vài ngày sau, quảng trường Thiết Khách Thánh Địa vô cùng náo nhiệt, trong không khí trang nghiêm, Thánh Nguyệt tuyên bố tất cả sa ma đoàn đã hoàn thành đợt rèn luyện 3 tháng. Cũng tại đây, vị nghiệp giả cấp 9 của Thiết Khách Thánh Điện cũng công bố kết quả đoàn đội của đợt thi tuyển sa ma đoàn. Mọi người vô cùng hào hứng và đội đặc quán quân không ai khác chính là sa ma đoàn số 1 của Long Hạo Thần. Thành tích này có thể nói là vô cùng xứng đáng, tuyệt nhiên không có ai dị nghị gì mà vỗ tay chúc mừng cho bọn họ. Tiếp đến là nghi thức trao giải, sa ma đoàn số 1 cấp sĩ trừ Hàn Vũ ra. Mỗi người đều được hưởng chọn 1000 điểm công huân. Nhưng khi trở về đội, không cần Long Hạo Thần nói cái gì, như cũ tất cả chia đều công huân cho Hàn Vũ. 3 tháng qua, bọn họ đã thật sự trưởng thành hơn rất nhiều. Nếu muốn nói điều gì nữa thì là Trần Anh Nhi nhờ vào thiên phú ưu tú thể hỗn độn, cuối cùng giúp cuộc thành công đột phá cấp 5. Hiện tại, sa ma đoàn số 1 cấp sĩ cách thăng cấp hiệu chỉ còn lại công huân mà thôi. Đến đây thì cũng hết tập 70 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.